Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Chưa bao giờ Hana làm món bánh bò hấp mà đơn giản và dễ dàng đến như vậy. Bánh có vị ngọt vừa phải, mềm, hơi dai nhẹ một xíu. Đặc biệt rất dễ dàng thành công, ai cũng có thể làm được, để nguội không bị cứng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, để làm bánh bò này, mình sẽ sử dụng 300g gạo, gạo nào cũng được. Vo sạch, ngâm nước ấm khoảng 4 tiếng hoặc là ngâm nước lạnh qua đêm. Cho tới khi phần gạo mình bóp cảm thấy hơi bị nát là được. Sau 4 tiếng, vo lại cho gạo sạch, để ráo và sau đó cho vào cối xay sinh tố, thêm vào 225g nước và đem xay khoảng 2 phút cho tới khi phần gạo này mịn. Sau khi xay gạo xong, để cho phần bánh được mềm ngon hơn, Hana sử dụng thêm 75g bột mì số 8, 90g đường cát. Phần đường này Hana thấy vị vừa ăn, không quá ngọt. 1 muỗng cà phê men nở. Đậy nắp lại, mình trộn đều thêm khoảng 30 giây nữa là được. Sau 30 giây, mình sẽ tắt máy. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn bánh thơm hơn thì thêm vào 1 muỗng cà phê nước vani, khuấy đều và lọc qua rây. Bột đạt là phần bột này hơi sệt lại, có thể vẽ thành hình số 8. Sau đó mình sẽ bọc kín phần bột này lại để cho bột lên men cho tới khi bột nở gấp đôi. Chỗ Hana thời tiết hơi lạnh nên đặt trong lò nướng ủ khoảng 1 tiếng rưỡi. Thời gian cô bác, anh chị và các bạn có thể canh theo thời tiết nơi mình ở, không nhất thiết giống như Hana. Và đây là phần bột của Hana sau khi để trong lò nướng khoảng 1 tiếng rưỡi. Trên mặt bột có nhiều bọt khí. Khi mình đảo nhẹ lên, mình nghe rất là nhiều tiếng xèo xèo phía dưới, chứng tỏ bột lên men rất là mạnh. Mình sẽ trộn đều phần bột này lên một lần nữa khoảng 30 giây, đừng trộn lâu quá. Bột đạt là sau khi trộn xong, trên mặt bột vẫn còn nhiều bọt khí. Để rót bột vào khuôn dễ dàng hơn, Hana cho bột vào ca có miệng dài, sau đó rót vào khuôn. Khuôn Hana sử dụng khuôn silicon. Khi rót bột vào khuôn, mình đừng đổ đầy quá, mình đổ cách miệng khuôn khoảng 0,5 cm là được, để một chút bột còn nở. Phần bột này mình sẽ để cho nghỉ 15 phút trước khi hấp. Bây giờ mình sẽ đi đun phần nước sôi. Sau 15 phút, phần bột này nở thêm một xíu, nước cũng đã bắt đầu sôi. Để tăng thêm hương vị cho bánh, Hana có sử dụng thêm một ít nam Việt quất. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể sử dụng nho khô cũng được. Có thêm một ít mứt vào thì phần bánh ăn sẽ ngon hơn là mình không có. Đậy kín nắp lại, mình sẽ hấp bánh ở lửa lớn. Trong vòng 15 phút là bánh đã chín. Sau 15 phút tắt bếp, lấy bánh ra. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ăn liền thì mình không cần phải bọc kín bánh lại. Nếu mà mình chưa ăn, nhớ để nguội và bọc kín phần bánh này lại để tránh mặt bánh bị khô. Bánh có vị ngọt vừa phải, có độ mềm, dai nhẹ một xíu, để nguội không bị cứng. Đây là cách làm Hana vừa học được. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món bánh cho gia đình của mình. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Và đừng quên nhấn chữ HIPE phía dưới cho điểm giúp Hana nha.
Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 3 tuần sau.